Phạm Đắc Lộc. Các anh chị chúng ta có thể kính thưa tất toàn thể hội viên Hà My, cái buổi ký kết hôm nay cũng là một cái tâm sự và trao đổi giữa hai đơn vị, giữa tôi và anh Tình trong một thời gian dài. Thì sau khi mà đi thăm nhà máy của nhau và thấy được cái năng lực, chúng tôi đã có những cái ý tưởng về hợp tác. Và bản thân là tôi rất đánh giá cao các cái máy cắt laser của Toàn Đắc Lộc, và công ty chúng tôi cũng đã đầu tư và tôi cũng đã giới thiệu cho nhiều doanh nghiệp khác mua máy của Toàn Đắc Lộc, thì chất lượng rất là tốt. Và với công ty khác biệt thì chuyên ngành là các cái dòng máy gia công kim loại tấm, chúng tôi đã đưa cái sản phẩm Made in Việt Nam ra thế giới. Từ 2022 là cũng một cái chương trình mà có anh Tước là cái người chủ trì đi qua Thái Lan, và tôi có cái kinh nghiệm là giới thiệu các cái máy móc và ra nước ngoài. Và như tôi hay nói với mọi người trong hội là cứ đi sẽ thành đường. Thì với cái sản phẩm của Toàn Đắc Lộc, cái máy cắt laser, tôi cũng trăn trở, tôi nói anh Tình tại sao với cái chất lượng như này tôi thép Việt sẽ cùng với Toàn Đắc Lộc làm sao giới thiệu và đưa cái máy của Toàn Đắc Lộc ra xuất khẩu ra thế giới, chứ không chỉ là thay thế ở Việt Nam. Và hôm nay đó là lý do cái buổi ký kết hôm nay, và tôi sẽ cam kết làm sao cái máy cắt laser của Toàn Đắc Lộc sẽ có mặt trên thị trường thế giới, Indonesia, Mỹ và các cái nước khác. Đây là một cái khởi đầu, một cái mô hình mà thực sự trước giờ tôi cũng chưa liên kết bao giờ, nên là đây là một cái case, mong rằng nó thành công để có thể là trong hội chúng ta, những cái doanh nghiệp tương tự chúng ta có thể bắt tay nhau để cùng đưa những sản phẩm của nhau ra các thị trường cho gọi là hợp tác và cùng vươn xa. Xin hết. Dạ vâng, xin một tràng pháo tay thật lớn cho sự kết nối này ạ. Vâng, khởi đầu cho những kết nối tiếp theo theo mô hình này ạ. Xin mời anh Sơn và anh Tình.